Xin chào các anh chị em. Trong video trước đề cập đến yếu tố siêu chủ quyền đối với Pi. Có người cho rằng việc Pi trở thành đồng tiền siêu chủ quyền là một sự ảo tưởng. Có lẽ sẽ có rất nhiều lý do để khiến người nghĩ đến cái vấn đề đó nó như vậy. Và trong đó có một lý do bạn ấy cho rằng là ngay cái việc KIC còn làm chưa xong thì nói gì đến câu chuyện siêu chủ quyền. Tôi cũng đã có phản hồi và hứa sẽ có một video về chủ đề này. Và hôm nay thì chúng ta cùng nhau phân tích, nhìn nhận để xem yếu tố nào, lý do gì nó lại xảy ra như vậy. Chúng ta biết rằng trình ứng dụng KIC của Pi đã hoạt động được một thời gian. Việc KIC có thể triển khai khá mạnh mẽ và có hàng triệu người đã vượt qua KIC để di chuyển vào mạng chính. Cho đến lúc này thì việc KIC đã trở nên thuận tiện hơn rất là nhiều so với giai đoạn đầu rồi. Và tôi tin rằng trình ứng dụng KIC của Pi hoàn toàn có thể triển khai KIC diện rộng, thậm chí có thể đạt được hàng trăm người hàng nghìn người, hàng chục nghìn người mỗi ngày. Vậy thì tại sao Pico Team vẫn chưa triển khai được KIC diện rộng? Phải chăng là do chưa hoàn thiện được trình ứng dụng KIC, hay là họ còn đang gặp về vấn đề lỗi kỹ thuật, lỗi từ phía cộng đồng, hay một lý do đặc biệt nào khác ở trong vấn đề này? Ở góc nhìn của cá nhân tôi, việc trục trặc kỹ thuật không phải là trở ngại lớn. Trong giai đoạn đầu thử nghiệm, chúng ta thấy rằng trình ứng dụng KIC có rất nhiều lỗi phát sinh, nhưng sau một thời gian rất là ngắn thì đã có thể được khắc phục và tiếp tục triển khai. Đến thời điểm này, nếu vấn đề kỹ thuật mà có nảy sinh đi chăng nữa thì chắc chắn nó cũng không còn những lỗ hổng hoặc là những lỗi lớn như trước đây. Cho nên nếu như có vấn đề trục trặc về kỹ thuật, nó sẽ được khắc phục một cách nhanh chóng. Tôi tin là như vậy, chứ không lâu đâu. Riêng góc nhìn của cá nhân tôi thì tôi thấy việc trì hoãn KIC diện rộng là vì một cái lý do nào khác. Một lý do về mặt chiến lược có chủ đích, chứ không phải lý do về vấn đề kỹ thuật đâu. Cũng chẳng phải là do năng lực của Pico Team. Tôi tin là như vậy. Vậy thì câu hỏi đặt ra ở đây là gì? Nếu như không kéo dài tiến trình KIC thì vấn đề gì sẽ nảy sinh đối với mạng Pi? Chúng ta đặt câu hỏi ngược lại như vậy. Chúng ta biết rằng trong cơ chế khóa của Pi có rất nhiều mức xác lập tỷ lệ khóa và thời gian khóa khác nhau. Thông thường, người càng có nhiều Pi là người càng hiểu sâu về Pi. Họ càng nhận ra giá trị vô cùng to lớn của Pi, nên thường sẽ khóa ở mức cao về tỷ lệ khóa và thời gian khóa. Việc nhiều người cùng xác lập cái mức khóa giống nhau ấy, đây là một vấn đề đáng phải quan tâm và điều chỉnh đấy. Vì nó liên quan đến cái lượng cung tiền trên thị trường. Mặc dù ta nói rằng đồng tiền có thể là do cộng đồng chúng ta đồng thuận với nhau, nhưng đồng thuận nó phải có cơ sở. Cái quy luật của nó phải có tính khan hiếm, nó có phải dựa theo quy luật cung cầu, nó dựa theo quy luật tiền hàng. Cái lượng cung tiền nó phải tương đương với cái lượng cung hàng hóa thì nó mới tạo ra được cái sự cân bằng, nó mới tạo ra được giá trị. Nếu như lượng cung tiền và lượng cung hàng hóa nó lệch nhau thì nó sẽ mất cân bằng ngay. Chứ còn cái nhu cầu, tôi khẳng định với quý vị là nhu cầu nó vô cùng lớn, nhiều lắm. Lượng cầu nó phụ thuộc vào mong muốn của chúng ta mà. Thế cho nên cái mong muốn của chúng ta thì nó vô biên lắm. Cho nên tôi tin rằng cái cầu không phải là vấn đề lớn, mà ở đây là sự cân bằng giữa hàng hóa và tiền tệ. Thế thì từ cái việc khóa Pi như vậy thì tôi tin rằng chắc chắn thông qua việc đó, Pico Team sẽ tính toán được có bao nhiêu Pi sẽ được đưa vào lưu thông tại từng thời điểm khác nhau. Và theo góc nhìn của cá nhân tôi nhé, lượng Pi thiết lập tỷ lệ khóa 90% hoặc là 100% trong 3 năm nó sẽ chiếm rất là lớn. Số người sở hữu lượng Pi này có thể không nhiều, nhưng số Pi trong trạng thái khóa đó thì có thể chiếm đến 80% tổng số Pi đã khai thác được đến thời điểm hiện nay. Chúng ta nhìn lại mà xem. Tôi tin rằng những người sở hữu 10.000 Pi trở lên ấy, thì đều xác lập ở cái mức khóa này. Ít người xác lập ở mức khóa khác lắm. Tôi tin là như vậy, đa số. Và chúng ta hãy quan sát trong ví của chúng ta. Những ai đã được KIC và di chuyển về mainnet rồi đấy thì chúng ta đều thấy rõ trong ví sẽ hiển thị hai phần. Phần Pi đã được mở khóa có thể đem tiêu dùng và phần Pi khóa theo thiết lập của cá nhân người đó. Thời gian khóa sẽ được tính từ ngày Pi được di chuyển về ví, chứ không phải từ ngày chúng ta thiết lập cấu hình khóa. Cái phần thưởng tăng tốc độ khai thác thì sẽ có hiệu lực ngay sau khi chúng ta thiết lập cấu hình khóa. Chúng ta bấm lưu thì ngay phiên tiếp theo là chúng ta sẽ được thưởng theo cái cấu hình đó rồi. Nhưng hiệu lực về thời gian mở khóa, cái lượng Pi mà chuyển về ví ấy, thì lại được tính từ thời điểm di chuyển vào mainnet và Pi được chuyển về ví. Cái này có quý vị quan sát ở trong ví những người đã được di chuyển về vào mainnet là thấy rất rõ. Thế thì nhìn vào cái công thức khóa này, chúng ta sẽ thấy này, nếu như chúng ta cho KIC đồng loạt, đặc biệt là các tài khoản có nhiều Pi KIC cùng một lúc,
Có nghĩa là sau khi hết thời gian khóa, số lượng pi sẽ được bơm vào thị trường cùng một lúc rất là nhiều. Giả sử như trong tháng 11 và tháng 12 năm 2022 có hơn 30 triệu Pioneer hoàn thành việc KIC, thì đồng nghĩa là sau khi KIC xong thì cứ 2 tuần rồi lại mốc 6 tháng, mốc 1 năm hoặc mốc 3 năm sẽ có một lượng lớn pi được bơm ào ạt vào thị trường. Thế thì chúng ta nhìn thế này, nó giống như chúng ta mỗi tháng ăn hết 10 kg gạo, nhưng liệu chúng ta có thể nhịn từ đầu tháng đến cuối tháng để rồi chúng ta ăn một bữa hết 10 kg gạo đó hay không? Chắc chắn là không. Và pi cũng vậy thôi. Nếu như để điều này xảy ra, chắc chắn sẽ xảy ra hiện tượng no dồn đói góp, gây ra sự bất ổn về giá trị của tiền tệ trong cái nền kinh tế ngang hàng của pi. Nếu để nó xảy ra, sẽ không có cách nào xây dựng được hệ sinh thái và đáp ứng được cho pi, không thể giữ ổn định được giá trị của pi, và đương nhiên nó cũng sẽ gây ra lạm phát, giống như cái việc chúng ta đang bơm tiền vào thị trường của tiền fiat hiện nay. Thưa quý vị, nếu để việc đó xảy ra thì lúc này pi không còn trở thành lựa chọn đáng tin cậy nữa, và mục tiêu trở thành đồng tiền siêu chủ quyền cũng sẽ là ảo tưởng, và lúc này nó mới là ảo tưởng. Tất nhiên nó còn nhiều yếu tố khác, nhưng riêng việc này xảy ra thôi thì nó cũng đã là ảo tưởng rồi. Thế cho nên tôi cho rằng khi để KIC một cách có chủ đích kéo dài thời gian hoàn thành cái việc này, tức là đã để cho tất cả những người có cùng mức thời gian khóa giống nhau sẽ không thể bơm pi vào thị trường cùng một lúc được. Đó là cơ sở để xây dựng hệ sinh thái ổn định, và cũng là cơ sở để ổn định giá trị của đồng tiền trong nền kinh tế pi. Nó giống như nãy tôi nói đấy, chúng ta không thể ăn một lúc hết 100 bữa cơm rồi lại nhịn liên tục 100 bữa. Mỗi người được KIC thành công ở một thời điểm khác nhau, sẽ có mốc thời gian mở khóa khác nhau. Điều này sẽ làm cho lượng cung tiền trong lưu thông sẽ được bơm vào thị trường một cách từ từ và giải đều theo một cái kế hoạch đã xác lập trước. Nó phải từ từ, nó không thể làm ầm một cái được, thì không thể thích nghi được và không thể gọi là làm cách nào mà đáp ứng được cái kiểu như vậy. Đó là một điều rất là tuyệt vời. Và nó sẽ có một cái câu hỏi nữa đặt ra, đó là gì? Việc kéo dài thời gian KIC như vậy thì nó sẽ diễn ra trong bao lâu? Thưa quý vị, điều này tôi cho rằng ngay cả bản thân Picoteam cũng không thể nói trước được đâu. Họ cũng chỉ dự đoán thôi, và nó không hề chắc chắn, bởi vì nó phụ thuộc vào sức khỏe của hệ sinh thái, phụ thuộc vào tốc độ tăng trưởng của cộng đồng. Khi nào hệ sinh thái đủ mạnh, cộng đồng đủ đông thì việc này sẽ chấm dứt và tiến trình KIC sẽ diễn ra một cách tự nhiên. Tức là cái mục 8 trong danh mục mainnet mà chúng ta đã thấy đấy, thì khi đó nó mới được mở. Còn cái việc hệ sinh thái thế nào là đủ mạnh, cộng đồng thế nào là đủ đông ấy, thì chỉ có căn cứ vào tình hình thực tế thôi. Nó chưa diễn ra thì chúng ta không thể nào biết thế nào là đủ đông và thế nào đủ mạnh. Bởi vì là chúng ta không thể ảo tưởng cho rằng là cái 8 tỷ người dùng pi hết. Đó không phải là một cái điều mà tôi nói đến. Cái đủ mạnh đủ đông ở đây đấy, thì chúng ta phải hướng đến cái này, cái điều kiện của nó này. Khi nào có sự cân bằng giữa lượng cung tiền và lượng cung hàng hóa trên thị trường thì mới bảo đảm được cái đủ đông này. Đây là một thách thức rất lớn, bởi vì cái cầu của Pioneer lúc này nó quá lớn, rất khó có thể đáp ứng được ngay trong một sớm một chiều. Trong khi đó cái việc khép kín dòng tiền đối với hệ sinh thái là chưa thể thực hiện được, chưa có các cái cổng để hối đoái, chưa có sự chấp nhận pháp lý từ các quốc gia. Thì thực sự đây cái câu chuyện khép kín dòng tiền trong kinh doanh, trong vận hành nền kinh tế nó chưa thể làm được. Thì tất cả các hoạt động hệ sinh thái của chúng ta hiện nay nó chỉ là một cái gì đó để gọi là tạo động lực, tạo niềm tin thôi. Chứ còn thực sự để vận hành, để coi nó là một phương tiện thanh toán, coi nó là tiền tệ, thì tất cả những gì của hệ sinh thái bây giờ làm không thể làm được. Nếu mà chúng ta thấy rằng pi nếu vận động theo cái kiểu mà tự làm, tự ăn, tự chịu ở một cái thế giới riêng thì sẽ khó vô cùng quý vị. Nhưng mà trong cái trường hợp pi đáp ứng được các yêu cầu của một đồng tiền siêu chủ quyền, tức là gì? Tức là như hôm trước tôi nói đấy, để pi trở thành đồng tiền siêu chủ quyền ấy, thì phải đáp ứng được những điều gì đấy. Thì quý vị xem lại video đó. Tức là khi mà nó đã đáp ứng được các yếu tố đó và nó triển khai thực tế đạt được, thì lúc này nó được sự hậu thuẫn pháp lý từ các quốc gia, thì lúc này việc diễn ra cái KIC nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đấy, cho nên với góc nhìn của cá nhân tôi, việc kéo dài thời gian KIC này có thể là một cái ý đồ nó có chủ đích của Picoteam. Và việc này thì nó lại cũng không liên quan đến mainnet mở. Việc mainnet mở chỉ dành cho các tài khoản đã vượt qua KIC thôi.
Nếu như hệ sinh thái tạm thời ổn định thì họ vẫn có thể chạy mainnet mở như bình thường. Kể cả chỉ có một vài triệu tài khoản họ vẫn chạy mainnet mở như bình thường. Thậm chí nó là một cái gọi là tạo đà, tạo niềm tin, tạo sự khởi động để cho các cái cộng đồng, những người vào sau người ta đi theo. Cho nên cái này nó không, tôi cho rằng nó không liên quan đến mainnet mở. Mainnet mở người ta vẫn có thể triển khai bình thường khi nó có một vài triệu tài khoản. Chúng ta cũng nên phân biệt chứ không phải là cứ đợi phải KIC hết 100% mới mainnet mở. Thì góc nhìn của tôi cho rằng không phải là như vậy. Vậy thì cái việc KIC như vậy, kéo dài thời gian như vậy thì nó xảy ra, Pico Team điều hành như vậy cho chúng ta thấy điều gì? Cho chúng ta thấy điều gì từ cái việc kéo dài KIC có chủ đích như vậy? Thì nó có mấy điểm như thế này. Thứ nhất, việc kéo dài thời gian KIC cho thấy là Pico Team sau này cũng không thể can thiệp vào mạng chính khi mà đã mainnet mở. Chính vì họ biết rằng là sau này đưa vào mainnet mở họ không thể can thiệp được, nên chỉ có thể dùng chiến lược điều tiết nó ngay từ đầu. Khi những người đang có trong cái quá trình chờ KIC này chưa di chuyển vào mạng chính, họ phải điều tiết ngay từ đó, điều tiết cái việc lượng cung tiền vào thị trường ngay từ lúc chưa bắt đầu tiến hành KIC. Đây là một cái điều mà tôi cho rằng là rất là tuyệt vời, một công việc rất là chủ động. Bởi vì cái việc này đấy nó sẽ khắc phục được tình trạng bơm tiền vào thị trường có chủ đích như là các loại tiền fiat, đặc biệt là đồng đô la hiện nay. Khi mà cái đồng tiền nó không được bơm vào thị trường một cách có chủ đích theo ý muốn của người này người kia, tức là nó là một kế hoạch sẵn, ai cũng biết rằng đến thời điểm đó nó sẽ có như vậy, đến thời điểm đó nó sẽ có như vậy, thì nó đã trở thành một cái công khai minh bạch rồi. Nó không phải là giấu giếm để có chủ đích cho tư lợi cho một bộ phận nào đó, một giới nào đó, một cái cá nhân nào đó nắm quyền nữa. Thì lúc này là gì? Nó sẽ khiến cho uy tín của đồng Pi nó trở nên tốt hơn. Mọi người mong muốn sở hữu nó. Thì đây cũng là một việc mà khẳng định Pi sẽ là một đồng tiền đáp ứng được yêu cầu một đồng tiền siêu chủ quyền như đã phân tích ở video trước. Đó là yếu tố thứ nhất mà chúng ta thấy. Thứ hai, việc này cho thấy Pico Team quyết tâm xây dựng Pi trở thành tiền tệ, quyết tâm bảo đảm tính độc lập và tính ổn định của nó để nó có thể trở thành một đồng tiền siêu chủ quyền, khiến cho các quốc gia dù muốn hay không muốn thì cũng phải chấp nhận. Ta không nói gì ở thuyết âm mưu ở đây, ta cứ nói rằng coi như năng lực của đội ngũ Pico Team và cộng đồng Pioneer của chúng ta đã đồng hành, đồng cam cộng khổ, đã kiên trì bền bỉ trong suốt gần 4 năm qua, xây dựng nên một đồng tiền mà có đầy đủ các thuộc tính, đặc tính hiện đại, tiến bộ, có nhiều ưu việt, thì khiến cho tất cả đều mong muốn sở hữu nó. Thì đương nhiên là nó sẽ trở thành một cái phương tiện thanh toán siêu chủ quyền mà chúng ta không cần phải cố gượng ép hay là có một cái ý đồ nào khác. Thực tế thì trong kinh doanh hoặc là trong cuộc sống chúng ta thấy rồi. Thực sự nếu như chúng ta tạo ra một cái giá trị nào đó thì chúng ta không cần quảng cáo, mà hữu xạ tự nhiên hương, chứ chúng ta cũng không cần nói nhiều. Đây là yếu tố thứ hai. Yếu tố thứ ba, giá trị của đồng Pi sẽ phải cao ngay từ đầu. Khi nó xác lập giá trị chính thức thì nó đã phải là cao ngay từ đầu, chứ còn nó không thể thấp. Với cách làm này đấy thì thưa quý vị là cái lúc mainnet mở đấy, cái số lượng Pi rất là ít. Số lượng Pi đã ít rồi nó lại còn tăng dần dần từ từ và giải đều như vậy thì nó luôn ổn định. Nó tăng theo việc điều tiết nền kinh tế. Cái lượng cung tiền ấy, nó sẽ tăng theo cái điều tiết của nền kinh tế, chứ không phải là giá trị Pi là cứ tăng hôm nay 1 đồng, mai tương đương với 2, ngày mai mốt tương đương với 3, không phải. Bởi vì nó phải ổn định trong suốt tiến trình thì nó mới trở thành tiền tệ để vận hành nền kinh tế được. Nó không thể chùi lên sụt xuống như các loại coin hiện nay trên thị trường. Và đây là cách mà Pico Team cũng khiến cho cá mập dù muốn bơm thổi để biến Pi thành hàng hóa cũng không thể nào làm được. Thưa quý vị, nếu như bây giờ để KIC một loạt xong bắt đầu tất cả mọi người đến cái giới hạn khóa 3 năm cùng đẩy ào ra thị trường một phát, cái lượng Pi được đẩy ra như thế thì sẽ bị bọn cá mập nó tác động vào lòng tham của những người thiếu hiểu biết và nó gom và rồi nó bơm thổi thì sẽ bị. Nhưng với cái cách làm này đấy thưa quý vị là không có một cá mập nào đủ kiên trì, đủ nguồn lực, đủ thời gian, đủ lực lượng để mà đi gom, để mà đi theo cái từng cái tiến trình tăng lên như vậy. Và vì cái tiến trình nó tăng chậm như vậy, nó tăng tương ứng với hệ sinh thái như vậy, cho nên là cái người tiêu dùng và cái người sở hữu Pi người ta cũng sẽ nhận ra giá trị của nó. Cho nên cái người muốn gom cũng không thể gom được. Đây là một điều rất là tuyệt vời khi tôi phân tích và tìm hiểu về cơ chế khóa của Pi. Đó là yếu tố thứ ba. Yếu tố thứ tư, việc kéo dài KIC có chủ đích này cũng có thể là liên quan đến một số lượng cái tài khoản bị KIC, bị treo KIC.
hoặc là treo ví, tức là mặc dù đã hoàn thành việc KIC rồi, xác lập đấy rồi nhưng mà chưa chuyển pi về ví. Hoàn thành tức là hoàn thành đủ đến bước 7 rồi nhưng mà vẫn cứ pi chưa về ví. Thì tôi cho rằng là ngoài cái việc mà do lỗi kỹ thuật hoặc là do cái lỗi người kiểm duyệt, người xác minh ấy, thì cũng có thể do cái kế hoạch có chủ đích này. Đấy là cái thứ tư mà chúng ta thấy. Cái thứ năm, qua việc KIC này thì chúng ta thấy rằng mọi hành động của Pi Team đều nhằm một cái chủ đích nào đó. Nếu như chúng ta hiểu được rõ ràng thì chúng ta sẽ thấy Pi là một dự án thực sự rất là hoàn mỹ. Từ chiến lược triển khai, từ triết lý hành động cho đến cái kế hoạch thực thi và đến từng chi tiết kỹ thuật nhỏ. Ở góc độ chúng ta dự đoán và chúng ta phân tích ấy, thì có thể chúng ta sẽ đoán đúng, cũng có thể không. Nhưng chắc chắn có một điều cho chúng ta biết rằng đó là gì? Pi là một dự án chúng ta có thể tin tưởng tuyệt đối để đồng hành. Nhiều người cứ nói rằng đây là âm mưu của thế lực ngầm làm thống trị toàn cầu, làm thế nọ thế kia. Thưa quý vị, nếu thực sự quý vị phân tích một cách kỹ lưỡng thì tất cả những gì đang làm đều hướng đến một cái hoạt động là dành cho cộng đồng, tạo ra một sân chơi công bằng, minh bạch hơn. Còn sau này tôi nói quý vị này, cái việc người ta thao túng tiền tệ, nếu như không giành quyền in tiền thì người ta sẽ có cách khác, bằng cách điều tiết, bằng cách tài năng điều tiết dòng tiền của người ta thông qua các cái cơ chế tiền tệ. Thì ai mà hiểu về cái cơ chế hoạt động của ngân hàng ấy, thì quý vị sẽ hiểu rõ rất rõ điều này. Tất nhiên là khi tước cái quyền mà in tiền phát hành vô tội vạ ra đấy, nó cũng sẽ cắt bớt đi cái quyền lực của người ta, nhưng người ta vẫn có công cụ để người ta thâu tóm. Nếu như cái người sở hữu Pi bây giờ mà không hiểu biết, không tính toán, không tỉnh táo thì chắc chắn cũng sẽ mất, chứ cũng không giữ được. Đấy là yếu tố thứ 5. Yếu tố thứ 6 mà chúng ta thấy này, chúng ta không thể kỳ vọng vào giàu nhanh trong một sớm một chiều khi mà chúng ta đồng hành với Pi. Chúng ta vẫn phải tuân thủ theo tiến trình tất yếu của Pi, không thể vì mong muốn cá nhân mà đòi hỏi Pi từ bỏ định hướng chiến lược lâu dài được. Chúng ta phải xác định tâm thế, đồng hành cùng Pi là một chặng đường dài, là một hành trình cần phải trải qua rất nhiều trải nghiệm thú vị rồi mới đạt được sự thành công. Chứ còn nếu muốn kiếm tiền nhanh thì chúng ta hãy đi tìm cái sân chơi khác. Sân chơi của Pi không phải là nơi mà chúng ta kiếm tiền nhanh. Vâng, thưa quý vị, qua việc nhìn nhận và phân tích tiến trình KIC của dự án, cá nhân tôi có vài suy nghĩ như vậy để mọi người tham khảo. Nếu quý vị xác định đi lâu dài cùng với Pi, cùng với dự án này, có thể gia nhập cộng đồng EcoPi của chúng tôi. Ở đó chúng tôi chỉ lựa chọn những pioneer chân chính, có hiểu biết, có niềm tin, có sự kiên trì để cùng nhau đồng hành với Pi đến ngày thành công. Thông tin nhóm của EcoPi được liệt kê trong phần mô tả hoặc comment đã ghi trong ở video này. Nếu những thông tin của kênh không phù hợp với quý vị thì mong mọi người hãy hoan hỉ và bỏ qua. Cuối cùng xin gửi tới cô bác, anh chị em lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, chúc tất cả mọi người luôn luôn tin tưởng đồng hành cùng Pi đến ngày thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.